Bạn thật sự nghĩ rằng vũ trụ không liên quan gì đến bạn sao? Bạn có thể sống được đến bây giờ là nhờ một dạng vật chất vô hình nâng đỡ. Nó có thể xuyên qua trái đất mà không hề bị cản trở. Mỗi giây đều có vô số hạt xuyên qua cơ thể bạn mà bạn hoàn toàn không hề hay biết, bởi vì nó chẳng để lại một dấu vết nào. Những hạt bí ẩn này chính là vật chất tối, ông trùm vô hình đang chi phối vũ trụ. Nhưng tuyệt đối đừng xem nhẹ nó. Dù không thể nhìn thấy hay chạm vào, nhưng nó lại chiếm 95% khối lượng của vũ trụ, là ông trùm ngầm thực sự đứng sau tất cả. Hôm nay, hãy cùng tôi đi sâu khám phá thế giới bí ẩn của vật chất tối, xem thử thứ vật chất ẩn mình trong bóng tối của vũ trụ này rốt cuộc cất giấu những bí mật động trời nào. Ngày xưa, nhận thức của loài người về vũ trụ thực sự rất hời hợt. 400 năm trước, ai cũng khăng khăng cho rằng trái đất chính là trung tâm của vũ trụ. Mãi đến khi Copernicus đưa ra thuyết nhật tâm mới làm cả thế giới chấn động. Thì ra trái đất của chúng ta chỉ là một hành tinh bình thường trong hệ mặt trời. Khối lượng của nó chỉ chiếm 0% tổng khối lượng hệ mặt trời. 100 năm trước, chúng ta lại nghĩ ngân hà chính là toàn bộ vũ trụ. Kết quả là rất nhanh sau đó, phát hiện ra ngoài ngân hà còn vô số thiên hà khác. 50 năm trước, chúng ta tự tin rằng đã hiểu rõ cấu trúc của vũ trụ, nhưng thực tế lại tát thẳng vào mặt chúng ta. Thì ra sự hiểu biết của chúng ta về vũ trụ mới chỉ là bề nổi. Mọi sự thay đổi này phải bắt đầu kể từ một đêm năm 1970, đêm đã làm thay đổi tiến trình thiên văn học. Khi đó, có một nữ nhà thiên văn học tên là Vera Rubin. Dù bà đã là mẹ của 4 đứa con, nhưng vẫn ôm trong lòng sự tò mò vô hạn về vũ trụ. Ban đêm, bà vẫn kiên trì quan sát bầu trời sao. Ban đầu, bà chỉ định là một người quan sát thiên văn bình thường, chỉ muốn xem các ngôi sao trong thiên hà di chuyển nhanh đến mức nào. Nghe vấn đề này có vẻ rất nhàm chán phải không? Nhưng rất nhiều phát hiện vĩ đại làm thay đổi thế giới lại thường ẩn trong những vấn đề tưởng chừng không đáng chú ý như thế. Đêm hôm đó, tại đài thiên văn Kitt Peak ở bang Arizona, Vera hướng kính thiên văn về phía thiên hà Andromeda cách chúng ta 2,5 triệu năm ánh sáng. Bà muốn đo tốc độ chuyển động của các ngôi sao ở những vị trí khác nhau, khi chúng nằm ở các khoảng cách khác nhau so với tâm thiên hà. Theo định luật Newton, các ngôi sao càng ở xa tâm thiên hà thì tốc độ phải càng chậm. Giống như trong hệ mặt trời, sao thủy gần mặt trời, tốc độ chuyển động nhanh tới 48 km mỗi giây, còn sao Hải Vương ở xa, mỗi giây chỉ chuyển động được khoảng 5 km. Thế nhưng kết quả Vera thấy lại khiến bà sững sờ. Tốc độ của các ngôi sao ở rìa thiên hà Andromeda gần như bằng với các ngôi sao gần tâm, đều khoảng 300 km mỗi giây. Điều này chẳng khác nào một vòng đu quay. Vị trí ở rìa lẽ ra phải quay chậm hơn, nhưng lại quay nhanh y như ở trung tâm. Điều này hoàn toàn trái với lẽ thường. Vera kiểm tra đi kiểm tra lại các phép tính và quá trình đo đạc, thậm chí còn quan sát thêm các thiên hà khác, nhưng kết quả vẫn như vậy. Điều này thực sự khiến giới khoa học đau đầu. Nếu theo định luật Newton, các thiên hà này lẽ ra đã bị xé toạc từ lâu vì chuyển động quá nhanh. Nhưng sự thật là chúng vẫn tồn tại vững vàng. Vậy làm sao giải thích được hiện tượng này? Chỉ có hai khả năng. Hoặc là các định luật vật lý sai, hoặc trong thiên hà tồn tại một lượng lớn vật chất vô hình. Chính những vật chất này tạo ra lực hấp dẫn mạnh mẽ, giữ chặt hàng tỷ ngôi sao không cho văng ra ngoài. Phát hiện của Vera giống như một chiếc chìa khóa thần kỳ, mở ra cánh cửa bước vào thế giới bí ẩn của vật chất tối. Sau này, các nhà khoa học đặt tên cho loại vật chất vô hình đó là vật chất tối. Sở dĩ gọi là vật chất tối không phải vì nó có màu đen, mà là vì nó hoàn toàn không tương tác với ánh sáng. Nó không hấp thụ ánh sáng, cũng không phản xạ ánh sáng. Với mọi bức xạ điện từ, nó hoàn toàn trong suốt, như thể nó tồn tại ở một chiều không gian song song với chúng ta. Chỉ nhờ lực hấp dẫn chúng ta mới cảm nhận được sự hiện diện của nó. Có lẽ bạn sẽ hỏi, nếu đã bí ẩn như vậy, làm sao chúng ta chắc chắn nó thật sự tồn tại? Ngoài phát hiện của Vera, còn có rất nhiều bằng chứng khác. Ví dụ, các nhà khoa học quan sát các cụm thiên hà và phát hiện rằng lực hấp dẫn tính từ khối lượng của các vật chất phát sáng trong cụm không đủ để giữ nó ổn định. Thế nhưng cụm thiên hà vẫn đứng vững vàng. Điều này chứng tỏ bên trong chắc chắn có một lượng lớn vật chất tối đang âm thầm tác động. Thêm vào đó, quan sát cụm thiên hà năm 2006, các nhà khoa học thấy hai cụm va chạm với tốc độ 4.700 km mỗi giây. Theo lẽ thường, khí và vật chất thường sẽ bị giảm tốc và nóng lên do va chạm. Nhưng khi đo đạc, các nhà khoa học nhận ra phân bố khối lượng hấp dẫn tổng thể hoàn toàn không trùng với phân bố của vật chất nhìn thấy được. Điều này cho thấy vật chất tối không chỉ tồn tại mà còn hầu như không bị ảnh hưởng khi va chạm.
như thể nó được tạo thành từ những hạt chỉ tương tác thông qua hấp dẫn. Giờ thì chúng ta biết rằng vật chất có thể nhìn thấy chỉ chiếm 5% tổng lượng vật chất trong vũ trụ. 95% còn lại là vật chất tối và năng lượng tối. Điều đó có nghĩa là xung quanh chúng ta đầy rẫy vật chất tối. Ngay lúc này, có hàng nghìn tỷ hạt vật chất tối đang xuyên qua cơ thể bạn, nhưng bạn hoàn toàn không cảm nhận được. Chúng cũng chẳng để lại bất kỳ dấu vết nào. Vậy câu hỏi đặt ra là, rốt cuộc vật chất tối được tạo thành từ cái gì? Câu hỏi này đã làm khó các nhà khoa học suốt bao năm. Trong nhiều thập kỷ, họ đã đề xuất vô số mô hình hạt kỳ lạ khác nhau. Có giả thuyết cho rằng hạt vật chất tối nặng gấp 100 lần proton, nhưng vẫn có thể dễ dàng xuyên qua cả trái đất mà không va chạm với bất kỳ nguyên tử nào. Lại có giả thuyết cho rằng hạt vật chất tối còn nhẹ hơn cả electron, nhưng số lượng thì nhiều đến đáng sợ. Mỗi 100 mét khối không gian đã có cả một đám dày đặc. Thậm chí còn có ý tưởng táo bạo hơn. Vật chất tối có thể không chỉ là các hạt riêng lẻ, mà còn có cả thế giới riêng của nó, có nguyên tử tối, phân tử tối, thậm chí có thể có cả hành tinh tối, sao tối. Điều này chẳng khác nào ngoài vũ trụ có thể quan sát của chúng ta, còn tồn tại một vũ trụ song song hoàn toàn vô hình. Chúng chia sẻ cùng một không gian, thế nhưng chúng ta hoàn toàn không hay biết. Chỉ nhờ lực hấp dẫn chúng ta mới lần ra được dấu vết của chúng. Để tìm ra vật chất tối, các nhà khoa học đã vắt óc nghĩ ra đủ mọi cách. Họ xây dựng những máy dò siêu nhạy, ví dụ như máy dò Lux Zeppelin. Nó sử dụng 7 tấn xenon lỏng, được làm lạnh xuống âm 100 độ C, chôn sâu 1,5 km dưới một mỏ đã ngừng khai thác. Máy dò này giống như một đôi tai siêu nhạy, chuyên lắng nghe những tia sáng cực yếu khi hạt vật chất tối va vào nguyên tử xenon. Đáng tiếc là sau ngần ấy năm, các nhà khoa học đã phân tích hàng trăm triệu sự kiện, nhưng vẫn chưa thấy bóng dáng một hạt vật chất tối nào. Tuy nhiên, các nhà khoa học sẽ không dễ dàng bỏ cuộc. Kính viễn vọng không gian Euclid được phóng năm 2023, đang gánh vác nhiệm vụ vẽ bản đồ vật chất tối của vũ trụ. Nó sẽ quan sát cách vật chất tối bẻ cong không gian, thời gian, tạo ra những hiệu ứng kỳ ảo như ảo ảnh, từ đó tiết lộ sự phân bố của nó. Kính viễn vọng không gian Roman sắp được phóng sẽ tiếp tục thúc đẩy công việc này tiến xa hơn. Còn ở trái đất, thế hệ máy dò mới cũng đang không ngừng nâng cao độ nhạy. Các nhà khoa học tin chắc rằng chỉ cần vật chất tối thật sự có dù chỉ là tương tác cực kỳ yếu với vật chất thường, họ nhất định sẽ tìm ra nó. Nói đến đây thì không thể không nhắc đến những tiến triển mới nhất trong nghiên cứu vật chất tối. Axion hiện đang là ứng cử viên sáng giá cho vật chất tối và gần đây nhận được sự quan tâm đặc biệt. Axion là một loại boson siêu nhẹ. Về lý thuyết trong môi trường từ trường đặc biệt, Axion có thể biến đổi thành tín hiệu photon có thể phát hiện được. Hiện tại, các thí nghiệm liên quan đang được tiến hành khẩn trương. Ngoài ra, việc ứng dụng công nghệ lượng tử để dò tìm vật chất tối cũng mang đến hy vọng mới. Các cảm biến lượng tử với độ nhạy cực cao đối với những tương tác rất yếu có tiềm năng phát hiện sự tương tác cực nhỏ giữa vật chất tối và vật chất thường. Một số nhóm nghiên cứu đã bắt đầu triển khai cảm biến lượng tử trong các phòng thí nghiệm dưới lòng đất để loại bỏ nhiễu từ bên ngoài, chỉ nhằm bắt được tín hiệu vật chất tối một cách chính xác hơn. Nếu thật sự tìm thấy vật chất tối, thì đó sẽ là chuyện vô cùng chấn động. Đây sẽ là một cuộc cách mạng vĩ đại trong lịch sử khoa học, thay đổi hoàn toàn nhận thức của chúng ta về vũ trụ, thậm chí có thể làm đảo lộn cả cách hiểu cơ bản về vật lý. Nhưng nếu cuối cùng vẫn không tìm thấy, cũng đừng nản lòng. Điều đó chỉ chứng minh rằng vũ trụ còn bí ẩn hơn ta tưởng. Vẫn còn vô số điều chưa biết đang chờ chúng ta khám phá. Thực tế, khoa học vốn thú vị và đầy thử thách là như thế. Chúng ta cứ nghĩ mình đã biết nhiều, nhưng mỗi phát hiện mới lại cho thấy ta vẫn còn rất ít hiểu biết. Cũng chính sự chưa biết đó đã thúc đẩy chúng ta không ngừng khám phá, theo đuổi chân lý. Biết đâu một ngày nào đó, chúng ta thật sự vén được bức màn bí ẩn của vật chất tối và toàn bộ bức tranh vũ trụ sẽ hiện ra theo một cách mà chúng ta hoàn toàn không ngờ tới. Nếu thấy video hay và hữu ích, hãy cho mình xin một like và nhấn đăng ký kênh để không bỏ lỡ những khám phá tiếp theo nhé!